B. Bạn có biết ước mơ tối thượng của Denji là gì không? Không phải là tiêu diệt quỷ súng, càng không phải là một cuộc sống giàu sang, mà chỉ đơn giản là được sờ vếu. Thật vậy, ngay từ tập 3, Denji đã không ngần ngại tuyên bố ước mơ của tôi là được xoa ngực. Và rồi, như để đáp lại cho ước mơ vĩ đại của cậu, Bauer đã đề nghị cứu Melry và tớ sẽ cho cậu xoa ngực. Tưởng chừng như giấc mơ đã nằm trong tầm tay, nhưng rồi Denji lại vỡ mộng khi hiện thực không hề lung linh như tưởng tượng. Vì má Power như cái sân bay Nội Bài thì lấy đâu mà víu. Thật buồn cho cưa máy Kun vì ước mơ nhỏ nhoi không được thực hiện. Còn bạn có chung ước mơ giống Denji không? Chia sẻ ngay dưới phần bình luận nhé các đồng môn.